Sau khi chạy URL này thì Zalopay sẽ gọi gọi API và API sẽ trả về một xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn tích hợp thanh toán Zalopay vào website bằng ngôn ngữ PHP. Trước tiên tìm hiểu qua về Zalopay, các bạn search tìm kiếm trên Google Zalopay developer vào trang chủ của Zalopay developer thực hiện đến với danh sách API. Danh sách API sẽ là các API để ờ, tiến hành thanh toán. Sau khi gọi API sẽ thực hiện sẽ hiển thị một giao diện để thanh toán. Đây là API với kiểu thanh toán test, và đây là API với thanh toán thật. Có thể tìm hiểu qua với trải nghiệm với Zalopay, với ứng dụng Zalopay Sandbox, ứng dụng Zalopay Sandbox để dùng để thanh toán bằng mã QR ờ, của thanh toán Zalopay. Các bạn có thể tìm hiểu qua, có thể download về điện thoại, thực hiện thanh toán Zalopay như kiểu thanh toán Zalopay Sandbox như kiểu thanh toán Zalopay thật, và có thể nạp tiền vào tài khoản Zalopay Sandbox đấy bằng nhập số điện thoại các bạn đăng ký vào Zalopay Sandbox, và có thể xem thông tin ngân hàng để tiến hành thanh toán bằng ờ, thẻ thẻ ngân hàng. Với danh sách API thì API tạo đơn hàng có những tham số các bạn cần lưu ý. Tham số App ID được sau khi các bạn đăng ký với Zalopay để thanh toán thật thì Zalopay sẽ cung cấp các bạn một tài khoản với App ID user để tiến hành thanh toán thật. Và tham số App trên ID là tham số để má má giao dịch của đơn hàng. Còn App time sẽ là thời gian thanh toán, và amount sẽ là giá trị của đơn hàng, là số tiền ấy. Và item sẽ là các thông tin của đơn hàng được mình đây là uh, amount, và item uh, sẽ là từ của website mình truyền qua, và chi tiết đơn hàng, thông tin mô tả của phiên giao dịch đấy. Và bank code sẽ là kiểu thanh toán, và mark sẽ là thông tin chứng thực của đơn hàng của Zalopay tạo ra để xác thực thông tin đơn hàng. Và call callback URL sẽ sau khi thanh toán thành công, Zalopay sẽ cập nhật trạng thái thanh toán thành công để các bạn có thể tiến hành thêm cơ sở thêm đơn hàng vào cơ sở dữ liệu. Các bạn có thể đọc qua. Và hàm redirect URL sẽ là hàm URL trả về sau khi thanh toán trên cổng Zalopay thành công, sẽ được trả về với URL đó sau khi thanh toán thành công. Và tiếp theo mình đến với cốt mấu của Zalopay đã cốt sẵn, và chỉ cần sao chép và thực hiện theo theo Zalopay. Chọn với ngôn ngữ PHP, sao chép và vào vào với Sam, tiến hành tạo một thư mục ở trong tạo một thư mục ở trong thư mục htdoc của Sam để thực hiện tạo project với tên thư mục là Zalopay.
Các bạn có thể mở thư mục này ở trong Visual Studio Code. Sau khi mở thư mục Terraplay ở trong Visual Studio Code thì tiến hành tạo một file index.html, HTML hoặc là PHP gì cũng được. Ở trang index thì sẽ là trang index sẽ là tương đương với trang thanh toán của website của các bạn. Có thể hiển thị thông tin thanh toán và tạo một nút để tiến hành chuyển hướng qua thanh toán Zalopay. Bây giờ mình sẽ tạo một form với phương thức bot và tạo một nút để tiến hành chuyển hướng sang thanh toán quỹ Zalopay. Là một form với phương thức là post và tạo một button với kiểu là submit. Submit là có tên là thanh toán Zalopay. Các bạn có thể hiển thị thông tin đơn hàng của mình lên đây và nút bấm này sẽ là chuyển hướng sang thanh toán Zalopay để tiến hành thanh toán. Tạo một file với tên là payment.php và copy code mẫu của Zalopay vào. Với config thì sẽ là các các tham số của Zalopay cấp sau khi đăng ký thanh toán thật. Với endpoint sẽ là một API ở trong môi trường test và able data sẽ là sẽ thêm tham số redirect để chuyển hướng sau khi redirect URL để chuyển hướng sau khi thanh toán thành công. Tiến hành đổi tham số này thành chuỗi JSON bằng JSON
encode, và key sẽ là ZURL, và truyền vào ờ, truyền vào đường URL đến website các bạn sau khi thanh toán xong. Tôi ví dụ với website Facebook. Sau khi thanh toán xong Zalo sẽ tự động chuyển hướng sang tự động chuyển hướng sang trang Facebook. Sẽ là một cái mảng gồm key là URL, và tham số và giá trị sẽ là đường truyền URL của các bạn, và item như tôi đã nói sẽ là thông tin của đơn hàng, và trên ID sẽ là ID của mã giao dịch, mã đơn hàng của Zalo sẽ tự tạo ra. Order sẽ là ờ, thông tin của đơn hàng đấy, với banh code sẽ là kiểu thanh toán. Mình sẽ để kiểu thanh toán với tham số là không có gì để thực hiện thanh toán tất cả các kiểu thanh toán, và để số tiền là 50, các bạn có thể tạo tạo ra số tiền và lưu vào session và truyền vào đây. Sau khi các bạn để trang index tạo một session với tên là với session với số tiền và lưu session này vào. Sau khi chuyển qua trang trang thanh toán Zalo sẽ gắn giá trị session này vào trong amount để thực hiện để đơn hàng cập nhật số tiền, và data sẽ là lưu tất cả các tham số của item của order, và order mark sẽ mã hóa bằng key 1 của config. Trên này sẽ mã hóa để lưu thông tin chứng thực, và tiến hành gắn biến context để gọi để gọi API với method là post, và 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 header sẽ là được truyền vào là và content sẽ là được truyền vào là order. Đây sẽ là Zalo Pay code cho mình rồi, chỉ cần sửa thông tin một chút và sẽ là thực hiện. Và file get content sẽ là truyền với tham số URL API, và truyền với config context được tạo ở trên, và đổi sang từ giá trị descent chuyển sang giá trị thường bằng hàm descent decode, và truyền giá trị vừa tạo ở trên này. Sau khi tạo xong với biến result, sau khi tạo xong với biến result sẽ trả về với tất cả các dữ liệu. Bây giờ có thể chạy thử và gắn action với action là payment PHP là file này. Sau khi nhấn vào nút thanh toán sẽ thực hiện chuyển hướng đến payment bằng phương thức vote.
tiến hành demo trên môi trường SAM và chạy thử. Chạy đến tệp Zalo Pay. Zalo Pay thì thực hiện Zalo Pay SAM sẽ trực tiếp chạy đến trang index và hiển thị nút bấm thanh toán bằng Zalo Pay. Nhấn vào thanh toán Zalo Pay thì cái payment này sẽ thực hiện và trả về với kết quả là kết quả về kết quả result. Kết quả result thì có có giá trị ờ, có giá trị return code bằng 1, có nghĩa là thanh toán là thành công, và order URL sẽ là URL để chuyển hướng sang cổng thanh toán. Copy và thực hiện hiện chạy với URL này. Sau khi chạy URL này thì Zalo Pay sẽ gọi gọi API và API sẽ trả về một trang để thanh toán với giá tiền là 50. Giá tiền 50 thì bằng với giá tiền này các bạn có thể đổi như là 150. Và bây giờ mình sẽ thực hiện thanh toán bằng thẻ Visa với thông tin thanh toán ở đây, thông tin thẻ ngân hàng, thẻ Visa, copy số thẻ, điền đầy đủ thông tin vào và thực hiện thanh toán. Sau khi thanh toán với thẻ thì bên thẻ sẽ thực hiện thanh toán và trang và sẽ hiển thị kết quả, và kết quả là thành công. Sau khi thành công sẽ trả về trang Facebook. Đây là URL sau khi thanh toán thành công. Và các bạn có thể chuyển hướng đến URL này sau khi có sau khi return code bằng 1 sẽ thực hiện chuyển hướng sang URL này bằng cách sửa code ở trong đây. Sẽ kiểm tra bằng câu lệnh if kiểm tra sẽ thực hiện chuyển hướng sang trang URL bằng header. lấy giá trị order URL. Các bạn có thể test lại với trang index. Sau khi nhập trang index sẽ thực hiện chạy với file payment này.
Nếu thành công thì sẽ thực hiện chuyển hướng sang order code, chuyển hướng sang order trang, chuyển hướng sang trang order URL luôn. Và sau sau khi chuyển hướng sang thì có thể thanh toán. Đây là số tiền mình vừa nhập, thay đổi khi số tiền thành đổi số tiền thành thành 150. Và có một tham số sau khi người dùng thanh toán xong sẽ thực hiện gọi callback URL, sẽ thực hiện gọi cái đấy để web của mình có thể cập nhật và thêm đơn hàng vào cơ sở dữ liệu. Sau khi thanh toán thành công thì Zalopay sẽ gọi callback URL đấy, thực hiện vào order thêm tham số là callback URL. Đây sẽ truyền URL này sau khi mình tạo trang callback, tạo với file callback .bsv. Đây, trong callback URL sẽ xử lý sẽ nhận từ kết quả thanh toán. Nếu mà thành công, API sẽ trả về kết quả thanh toán. Sau khi thanh toán, sau khi thanh toán thành công thì mới gọi API callback này. Các bạn có thể đọc qua những tham số trên này và sẽ kiểm tra với mác truyền vào và mác của order, mác của order đơn hàng, mác của order. Và đây là code mẫu của PHP. Các bạn sao chép và bỏ vào. Sau khi copy và bỏ vào file compact thì key 2 sẽ là dùng để mã hóa dữ liệu được truyền vào từ Zalopay. Sau khi Zalopay gọi compact thì Hot Data sẽ lưu dữ liệu compact trả về kiểu JSON và Hot Data JSON sẽ chuyển dữ liệu từ JSON sang mã và biến mát để lưu giá trị mã hóa từ JSON data từ key 2 với key 2 và request mát sẽ lấy giá trị mát của giá trị trả về từ Zalopay và kiểm tra mát giá trị được mã hóa từ data và giá trị request mát. Nếu mà hai cái không bằng nhau thì sẽ là thanh toán không hợp lệ, và nếu mà hai cái này bằng nhau thì là sẽ thanh toán thành công. Và sẽ tạo thử ra một lốc để kiểm tra nếu thanh toán thành công thì nó có chạy vào hàm callback hay không. Hiện tạo ra một lốc để lưu vào trong file lốc. Tạo ra một file lốc ở đây. Và trỏ đến trỏ file lốc và trỏ và bỏ vào đường dẫn để file lốc ở đây, lấy đường dẫn đến file lốc.
sau khi hàm callback được gọi thì thanh toán thành công sẽ được lưu vào file log file.log, được lưu vào file này. Và làm sao để API làm sao được và làm sao để Zerobase gọi được API callback này thì thực hiện tạo thêm một tham số callback ở trong order callback URL và dẫn đến và chọn và URL đến file URL đến API đó. Nếu như ở trên local thì mình có thể gọi API bằng localhost. Nếu như ở trên local thì có thể gọi với đường dẫn URL như thế này, nhưng đây là Zerobase sẽ không thể gọi đến nó với URL API này thì phải sử dụng nglog để thực hiện đổi cái localhost này thành một tên miền được để publish cái localhost này lên và thực hiện mở file mở mở nglog đấy lên. Các bạn có thể tìm kiếm trên Google và cài nglog vào. Nglog http và tổng code và tiến hành enter. Thì sau khi enter thì nó sẽ chạy ra một cái như thế này và chạy với cái link đó thì thực hiện thì nó sẽ trả về với một tên miền như thế này thay cho localhost để có thể để Zerobase có thể gọi đến API callback đấy và thay localhost ở trong payment bằng tên miền của nglog và thực hiện test. Tôi sẽ thực hiện test thanh toán xem lúc nó có được ghi vào file log đấy không. Nếu mà thanh toán thành công thì file log đấy sẽ ghi là thanh toán thành công. Thanh toán thành công thì Zerobase sẽ gọi đến call API callback và kiểm tra xem file log nó đã được log chưa. Hình như nó đã bị lỗi. Thay giá trị T2 này bằng giá trị T2 của ở trong config. Test lại xem sao.
thì Failux nó đã lốc ra thanh toán thành công, thì có nghĩa là hàm API callback này đó đã được gọi và đã thành công. Các bạn có thể ờ, các bạn có thể truy vấn với cơ sở dữ liệu, thêm sửa xóa đơn hàng ở trong này, có thể cập nhật về trạng thái đơn hàng và có thể thêm mới đơn hàng ở trong số này. Và cuối cùng là chức năng kiểm tra trạng thái đơn hàng, vì trong thực tế hàm callback có thể bị lỗi do lỗi miss network timeout, và nên thực hiện việc chủ động gọi API để truy vấn trạng thái đơn hàng ở trong trang danh sách đơn hàng của danh sách API của Adobe. Thì các bạn có thể đọc qua và xem xử lý luồng xử lý, và API gọi đến truy vấn đó là API với query và các tham số của API, và thực hiện lấy cốt mẫu tạo một file order status để thực hiện truy vấn, và thực hiện lấy dữ liệu đơn hàng để thực hiện truy vấn. Để kiểm tra tồn tại với giá trị get app ID thì thực hiện gắn giá trị đấy cho biến app ID và thực hiện truy vấn thử ở trên localhost. Sau khi và tạo một thanh toán mới và lấy mã giao dịch để thực hiện truy vấn. Sau khi truy vấn xong thì API sẽ trả về với các dữ liệu return code và message sẽ là thanh giao dịch chưa được thực hiện, và tiến hành thực hiện thanh toán, xem nó có thay đổi không. Sau khi thanh toán thành công thì thực hiện truy vấn lại với mã đơn hàng đấy, xem giá trị trả về sẽ như thế nào, và giá trị trả về là giao dịch thành công là xong với chức năng truy vấn đơn hàng. Và các bạn có thể áp dụng vào code của mình để thực hiện thanh toán bằng Zalo Pay.